như thế, mỗi ngày qua đi, trung tâm nhân đạo quê hương lại đón nhận thêm những sinh linh vô thừa nhận như thế. Có nhiều lý do để đưa các em đến với mái ấm này. Có khi vì vừa chào đời các em đã chẳng may bị khuyết tật một phần thân thể. Có khi vì cha mẹ quá nghèo túng không nuôi nổi con nữa. Cũng có khi chỉ vì chúng không được cha mình thừa nhận. Còn người mẹ thì không đủ can đảm để cùng con vượt qua những lời gièm pha, đàm tiếu của thế gian. Dù với bất cứ lý do nào thì bỏ con cũng là một cái tội tày trời. Đó mãi mãi sẽ là nỗi dằn vặt ám ảnh không nguôi trong suốt cuộc đời của các bậc làm cha làm mẹ như thế. Nhưng rồi cuộc sống vẫn thật kỳ diệu biết bao. Từ chỗ không cha, không mẹ, không người thân họ hàng, vào sống ở mái ấm quê hương, các em đã có được tất cả những điều thiêng liêng và quý giá nhất đối với tuổi thơ của mỗi con người. Đó là một người mẹ luôn hết mực yêu thương, chăm sóc đàn con. Từ khi có bọn trẻ, hầu như không đêm nào Tiểu Hương an giấc. Bởi vừa chớp mắt là chị lại nghe tiếng la khóc của con. Chị rất sợ tiếng khóc của trẻ con, vì khi chúng khóc chỉ có hai lý do. Một là bệnh, hai là đói. Mà lý do nào thì chúng cũng cần được ôm ấp vỗ về, nên chị lại tức tốc chạy đến với các con. Tuy không được sưởi ấm bằng tình thương của cha mẹ ruột, nhưng ở đây các em đã được mẹ Tiểu Hương cùng các bảo mẫu hết lòng thương yêu cưng chiều. Không được thưởng thức bầu sữa mẹ mát dịu, ngọt ngào, nhưng bù lại các em luôn được no nê thỏa thích bởi những bình sữa bột căng đầy. Cuộc sống của những đứa trẻ không cha, không mẹ như thế còn gì vui hơn. Là một người mẹ luôn có trách nhiệm với tương lai của đàn con, nên khi những đứa trẻ sơ sinh chập chững biết đi và bắt đầu tập nói, cũng là lúc Tiểu Hương lại lo toan chuyện học hành cho chúng. Để phục vụ cho việc dạy dỗ bọn trẻ, một lớp học dành cho đàn se sẻ, cách gọi đầy thương yêu của chị dành cho các con ở độ tuổi lên 2, lên 3 đã được mở ra. Ngày ngày, bọn trẻ được các cô giáo tình nguyện tập làm quen với các đồ vật, con số, cái chữ và những khúc hát đồng dao. Tiếng ê a học bài, tiếng hát hồn nhiên, trong trẻo của các em cứ thế được cất vang đều đặn mỗi ngày. Có một điều thật lạ ở lớp học này là tuy không được dạy dỗ bài bản như ở các trường mầm non, mẫu giáo, nhưng tất cả các em đều ngoan ngoãn nghe lời cô giáo dạy và học hành một cách nghiêm túc, chăm chỉ. Theo lời các cô giáo ở đây kể lại, sở dĩ bọn trẻ thi nhau học hành và chăm ngoan như vậy là để được mẹ tặng thưởng, mẹ thương nhiều. Bởi Tiểu Hương luôn có thói quen tặng quà hoặc cho con đi tham quan du lịch mỗi khi chúng đạt thành tích cao trong học tập. Ngoài ra chị còn dạy con tính tự lập ngay từ bé, nên bọn trẻ luôn ý thức mọi chuyện, từ việc học, việc ăn uống đến sinh hoạt vui chơi. Rồi dưới mái ấm quê hương này, với sự dạy dỗ và tình yêu thương của mẹ Tiểu Hương, bọn trẻ cũng đã biết yêu thương và đối xử với nhau như anh em ruột thịt. Không ai bảo ai, ngày nào chúng cũng thay nhau đút các em ăn, giặt tã cho em. Khi thấy em bị bệnh, chúng cũng lo lắng, đứng ngồi không yên. Từ những mảnh đời xa lạ, chúng đã gặp nhau dưới mái ấm quê hương và trở thành những người thân trong một gia đình. Cũng từ đây, chúng đã được đón nhận tình thương bao la, nồng ấm của người mẹ, cùng sự đùm bọc, yêu thương lẫn nhau của những số phận cùng chung cảnh ngộ. Niềm vui, niềm hạnh phúc cứ thế lan tỏa khắp nơi trong mái ấm này. Cho con có được một mái nhà, một người mẹ và tình anh em ruột thịt chan hòa. Đó cũng chưa phải là tất cả những điều mà Tiểu Hương muốn tặng cho các con. Tiểu Hương luôn đặt ra một trọng trách cho mình,
là phải mang đến một tương lai tươi sáng hơn cho tất cả các con. Vì vậy, chị luôn dành phần lớn thời gian, công sức và tiền bạc để lo cho những đứa con đến tuổi ăn tuổi học. Với những đứa trẻ bình thường, chị cho chúng đi học cộng đồng. Nhiều em học giỏi còn được mẹ Tiểu Hương cho học trường quốc tế. Còn các em khuyết tật thì được học vi tính, học văn hóa ngay tại trung tâm. Ở đây cũng có những lớp dạy nghề như là đan, thêu, kết hạt cườm dành cho các em yêu thích học nghề. Ngoài ra, đứa con nào có năng khiếu nghệ thuật cũng đều được mẹ tạo điều kiện cho học đàn, ca, hát, múa. Có thể nói, dưới mái ấm trung tâm quê hương, bọn trẻ đã được phát huy tất cả năng khiếu và thế mạnh của mình, điều mà trước đây chúng chưa bao giờ mơ tới. Tiểu Hương muốn rằng, một mai khi không còn được sự bảo bọc, che chở của mình, các con vẫn sẽ tự tin đứng vững trên cuộc đời này. Tiểu Hương muốn những đứa con khuyết tật của mình tuy tàn nhưng không phế. Mỗi người chỉ được sống một lần và chỉ có một trái tim để yêu thương. Bởi thế, đã có lúc Tiểu Hương nghĩ rằng, số con mang họ Huỳnh của mình ngày càng nhiều lên, liệu mình có đủ tình thương để trang trải hết cho chúng không? Nhưng rồi, ngày qua ngày, sống bên các con, Tiểu Hương đã nhận ra rằng nỗi lo của mình là vô cớ. Bởi từ lúc chỉ có 1-2 đứa con, Tiểu Hương đã yêu thương chăm chút chúng như những báu vật quý giá nhất của cuộc đời mình. Đến khi đàn con tăng lên 5-7 đứa, chục đứa, rồi hàng trăm đứa, Tiểu Hương thấy trái tim mình vẫn chan chứa tình yêu thương và trách nhiệm dành cho chúng. Mỗi đứa con, Tiểu Hương lại có một cách yêu thương chăm sóc khác nhau. Nhưng tất cả chúng đều cảm nhận tình thương vô bờ bến của mẹ. Và Tiểu Hương nghĩ rằng, cho dù mình có đến cả 1000 đứa con đi nữa, thì tình yêu của mình, trái tim của mình vẫn nguyên vẹn dành cho mỗi đứa con. Và Tiểu Hương vẫn luôn có cách để yêu thương tất cả chúng. Cũng chính vì có suy nghĩ như vậy, nên Tiểu Hương luôn sẵn sàng dang rộng vòng tay để đón nhận những đứa trẻ sơ sinh bị bỏ rơi ở công viên, bệnh viện, thậm chí là ở sọt rác. Trong khi cha mẹ ruột của các em đã đang tâm dứt bỏ nấm ruột của mình như trút đi một gánh nặng, một thứ của nợ, thì Tiểu Hương lại vui mừng, hạnh phúc khôn xiết mỗi khi nhận được một đứa trẻ bị bỏ rơi. Dẫu biết rằng thêm một đứa trẻ là gánh nặng lo toan càng oằn trên vai mình, nhưng Tiểu Hương vẫn muốn chở che, bao bọc tất cả chúng. Bởi không có cha, các em đã khổ lắm rồi. Không có mẹ càng khổ hơn. Cứ thế, hết lớp trẻ này lớn lên, Tiểu Hương lại tiếp tục chăm sóc nuôi dưỡng những đứa trẻ bị bỏ rơi tiếp theo. Giờ đây, tuy sức khỏe đã cạn kiệt bởi những căn bệnh nan y luôn hoành hành, chực chờ cướp đi sinh mạng bất cứ lúc nào, nhưng điều đó cũng không làm Tiểu Hương phải lo lắng, bận tâm bằng việc nhìn thấy cuộc đời các con chưa thực sự đầy đủ, thoải mái, nhất là về nhà ở. Có ai đó đã nói rằng, bất cứ ai cũng có thể tạo nên sự thay đổi lớn lao cho cuộc sống của người khác bằng tình yêu thương và sự quan tâm của mình. Hơn 300 trẻ em mồ côi khuyết tật dưới mái ấm trung tâm nhân đạo quê hương vẫn đang từng ngày được ươm mầm và chắp cánh để bay cao lên bầu trời mơ ước, bởi có được sự chia sẻ, đóng góp của những tấm lòng nhân ái gần xa. Sự đóng góp của quý ân nhân có thể là số tiền nhịn một bữa ăn sáng, một hộp sữa, một thùng mì gói, một bao gạo hay bịch tải em bé, cũng đều là món quà vô giá đối với các em nhỏ ở mái ấm quê hương. Tiểu Hương luôn mong sao mọi người sẽ cùng đóng góp một chút công sức và tình thương để cùng Tiểu Hương nhóm lên ngọn lửa của yêu thương, của lòng nhân ái. Ngọn lửa đó sẽ đủ sức lan tỏa khắp nơi và sưởi ấm lòng của bao trẻ thơ bất hạnh trên cuộc sống này. Audio Jungle.
chào cái đầu anh. Cộng phát không thì chọn năm mới, năm mới, sắp đến năm gì? Con gà. Năm gì? Năm con gì đó? Con gà chứ. Con gà, con khỉ quá. Năm mới là con gà, năm cũ là con khỉ. Ngon rồi à? Sau này làm nó không được tiền nữa. Mình bưng cái gấu vô phục cái Tiền đâu là gì? con gì nó đó. Đấy. Con mình điểm nhung. Nhung phải để mua cái này. Dạ. Tưởng là không có trong đấy. Có mà. Đây. Các cái con thiếu à, thằng thương này à. Này. Có ra đây không? Cháu này cháu chưa mở. Mở lại người đấy thiếu. Đây là gì? Con phải điếu anh. Đây là con này có phụ trách gì đây? Có phụ trách gì không? Biểu bưởi đang học giỏi lắm không ạ? Đạt được rất là nhiều giải. Cái này theo để chơi đấy. Có nhiều con gì vậy? Rồi, đó, bàn giao. Rồi mà Con ngồi chơi nha. Lại đi, lại nha. con ăn. Tại ông bên ông không bỏ sẵn rồi giờ ông đưa. Đây, cháu này. Này. Tôi để đây nhé. Đấy. Đây. Phát tất. Bên kia có rồi. Bên này có, bên này chưa có. Dạ, bên này chưa có. Chào bốn cái này. Nào. Cái này cái gì đấy? Cái này cái gì đấy? Cái này cái gì đấy? À, bây giờ không biết cả đấy. Nha. Nha. Rồi. Đó là chỉ huy. Nói về Huỳnh Tiểu Hương ấy, nó lại có cái đặc biệt. Bởi vì nếu mà làm cái nhân đạo á, ở nước Việt Nam ta đấy, thì miền Bắc, miền Trung, miền Nam cũng đều có nhiều người ta làm cái vấn đề này. Và thậm chí có cả quốc tế cũng tham gia. Thế nhưng mà Huỳnh Tiểu Hương thì nó có đặc biệt là một cái người con sinh ra nhưng mà không biết bố mẹ ai, và rồi là cũng không nơi nương tựa, và phải đến tự mình xoay sở bằng nhiều cách, nhưng mà rất là khó khăn và thậm chí cực khổ đấy. Nằm ở chợ, rồi ở tàu, bến xe, các thứ như thế, rồi ngay cái đường tàu đi từ Nam
ra Bắc Quảng Nam cũng đi như thế. Mà thực ra là để kiếm ăn thôi, chứ không phải có cái nghề truyền nghịch lúc còn nhỏ, mồ côi cha mẹ không biết cha mẹ là ai. Mà thực tế là bị đày loạn bởi vì cũng không phải là bố mẹ đày loạn, có bố mẹ đâu, nhưng mà vì có con người mồ côi như thế mà đi trên tàu trên xe các thứ như thế, xin ăn kiếm ăn, làm đủ thứ, nhưng mà cũng không có cái nghề nào cho nó những con nắng nhỏ. Thế mà thậm chí còn bị đánh đập, và kể cả những cái số người mà họ cũng khó khăn, họ cũng đi ăn xin, họ cũng thế này thế kia, có điều họ đánh đập nữa, thậm chí là đi xin được vài nơi cho nó đánh họ. Cho nên là phải nói là một cái cuộc đời khá phức tạp. Thế mà chịu đựng như thế không phải dám, cho rồi là phấn đấu các thứ như thế, cuối cùng lại trở thành một cái người đứng ra tổ chức một cái trung tâm nhân đạo nuôi các cháu mồ côi. Lúc đầu thì còn là ít thôi, còn chưa có bao nhiêu, mà tổ chức nuôi các cháu, thậm chí 5 người, 10 người, và 20 người thì dần dần cứ nuôi dần lên. Mà tất nhiên là khi mà xã hội, tức là nơi này nơi kia người ta biết được, người ta có ủng hộ ít này, ủng hộ ít khác, giúp mặt này giúp mặt khác, người ta cũng chưa biết mấy người ta giúp như thế. Thế mà rồi từ cái chỗ đó nuôi dưỡng các cháu, rồi xây dựng từng bước, và từ đó khoảng 5 cháu, 10 cháu, rồi đến là 50 cháu, rồi 100 cháu hoặc hơn nữa, và đến bây giờ trở thành một cái trung tâm. Và cái trung tâm ấy, các cháu đã trở thành, có những cháu trở thành những cái con người mà họ khổ cực, và cũng mồ côi cũng khổ cực, họ lớn lên lại được học hành ngay tại đấy, và bây giờ đi trở thành những cái con người có vợ họ có chồng, mà họ giúp ích cho xã hội rất nhiều. Thì đây cái vấn đề rất là khác, tôi nói rất là tốt. Và cái chính cái tốt đấy nó thể hiện được ở chính một con người khổ cực như thế, gian nan như thế. Có thể lúc đầu xã hội nó còn coi thường, nó còn bị đánh đập, bây giờ thì trở thành một cái con người nhiều trong xã hội, từ Nam ra Bắc, miền Trung, thậm chí có thể không biết được cái đó. Thì tôi đây là một cái vấn đề rất lớn, nó cũng là hiếm có như thế. Có nói hiếm có nhưng có nghĩa là không phải Việt Nam không có.